And they joined with the locals. Và họ hòa nhập vào với các người địa phương. The locals in Argentina at the time, they were the cowboys or the gauchos. And the cowboys, like American cowboys, but for us as gauchos. Gauchos. Yeah. Trước đó thì người ở Argentina, những cái người địa phương là những người chân bò. And the Indians, the local Indians. Và những người Ấn Độ địa phương. When the local Indians mixed with Italians or Spaniards, then became a cross, and the gauchos were that kind of people. Khi những người Ấn Độ địa phương mà hòa nhập vào với những người Argentina và những người người Ý và người Tây Ban Nha thì họ trở thành cái kiểu một cái kiểu người chân bò cowboy. When that happened, gauchos used to run freely in the country. Và khi điều đó xảy ra thì những người chân bò này đi lại tự do ở trong đất nước thành phố. But because of the new organization of the country, then they started dividing the land with fences and people bought it, so they were more restricted. Nhưng mà vì là các chính sách hồi đó của đất nước cho nên là sau đấy thì đất đai đã bị chia cắt. And they had their music, which is mixed as well và một sự hòa nhập African music của nhạc châu Phi, sự kết hợp của nhạc châu Phi. Because at the time there were African slaves, like in America, like in Cuba, in America, many countries, they bring Africans from Africa as slaves. Like slave. Yes. Hồi đó thì những người châu Phi thì là những nô lệ và được mang vào đất nước này, được mang vào Argentina. And they spread in America, North America, Central America, South America. And they brought the Europeans. They brought their own music. Những người châu Âu thì mang cái âm nhạc của chính họ tới. And the Africans as well. Cả người châu Phi cũng mang âm nhạc của họ đến. So when Buenos Aires started getting bigger and organized as a big city, chính vì thế khi mà Argentina được trở thành một thành phố rất lớn, all these people got together somehow. Tất cả những người này thì hòa nhập vào với nhau. And one important thing was because there were many immigrants and many lonely men. Và vì hồi đó có rất là nhiều người nhập cư và những người này thì rất là cô đơn. In Buenos Aires, they had to create what we call it bordellos, or where the prostitute work. Prostitute work. Bordellos. Who are? You know prostitution, prostitutes? Yes, yeah. I know that. They created many places where they work with prostitutes because they need a lot of men. Vì có rất là nhiều đàn ông cho nên là cũng cái nạn mại dâm thì cũng xảy ra rất là phổ biến. And men were there. But there were so many, and sometimes they became very upset, waiting. So the owners of the bordellos Tại vì có rất nhiều người và họ phải chờ rất là lâu xếp hàng nên là cái người chủ quyết định decided to bring some musicians to entertain. Yeah. Quyết định mang các cái nhạc công đến để giải khuây cho họ. And the musicians were any kind of musician. They could be an Italian with the accordion. Accordion. Yeah. Nhạc công này thì bao gồm rất là nhiều loại. It could be a Jew, ông có thể là nhạc with a violin, chơi violon, or the flute, chơi sáo. Plus the gauchos with the guitar. Và những người cowboy thì sẽ chơi guitar. And they already have the milonga. Và họ có milonga của chính họ. But not the milonga we dance in the folk milonga. Nhạc rất là nhạc dân gian. The basic rhythm is just milonga. That's milonga from the country. So everything went into Buenos Aires. Tất cả mọi thứ thì đều được tập trung vào Buenos Aires. And then you know the cocktails, cốc tài đấy, và cái món cốc tài. Hổ lốn nói chung là hổ lốn. Mixed up, yeah. Nó như là một món cốc tài. So what happened around this time? Và điều mà xảy ra vào thời điểm này. Argentina. This is Argentina. This is the sea, the Atlantic. Yeah, Argentina is here. Uruguay here.
and Buenos Aires here, okay? And this is the River Plate. Uruguay, Buenos Aires. Okay. And this is the port of Buenos Aires. The Porsche. Port, Cảng. where the ships Cảng. are going, Okay. yeah? That's because, for example, I'm from Buenos Aires, I'm from this area, and I'm a porteño from the port. Porteños belong Buenos Aires. But in Buenos Aires, you have like a very rich area. Ở Buenos Aires thì có một cái vùng, một cái địa điểm nó rất là giàu có. And the port with Nghèo quanh xung quanh. people, poor people, immigrants and everything. Cả những became người nhập here. cư, những người nghèo sẽ sống ở đấy. So that was the moment that they created the music, in between all these musicians, and something came up like tango. Đó là thời điểm mà khi mà mọi thứ mà trộn lẫn với nhau thì người ta tạo ra cái thứ âm nhạc riêng của họ là nhạc tango. We have to remember that the Africans as well, because of the slave, brought their Chúng ta phải own nhớ rằng là music. có cả những người châu Á Phi nữa, tại vì là họ là những cái người nô lệ bị mang tới đây. Which Châu Á was, có. something like we can call it candombe. Còn đôn đấy. Candombe. It's very rhythmic. And that's what happened. The candombe, or the African music, is the mother of the milonga. And the Cái giai milonga, điệu này Candombe. được, Candombe thì Milonga. the milonga is the mother của of châu the Phi, tango. là xuất xứ của Milonga. Candombe. And the word tango Cái lịch sử is có. coming from Africa word. tango là một từ đến từ châu Phi, cái từ này. Yeah. Okay, that's more or less the panorama, yeah? Okay, So okay, in these history. places where they play music, they play the accordion, they play the flute, they play the violin, they play the guitar, and eventually some tango steps started coming out into the men waiting to be served. Yeah? When you don't understand something, stop it. Yes. In this area, the tango, they don't like it. Này thì ở cái nơi mà giàu có này thì người ta không thích nhạc tango, For people who are vì nhạc này dành cho những người nghèo. these people didn't like it. So tango wasn't there. Cho nên tango cũng was thuộc về nơi around này. this area, the poor, the very long area. Nó chỉ So phổ biến ở eventually- những cái vùng nghèo, dành những người nghèo ở cao. In this time, it was something politically happened. Nhưng mà cuối cùng thì có một cái vấn đề chính trị đã diễn ra. In the old times, when you go and vote for elections, votes for politicians, Bầu cử. you would say the voto cantado, singing vote. You go, for example, I vote for him, and I go here in front of everybody, say, I vote for him. Boom. No Có một good. cuộc bầu cử, có một cuộc bầu cử đã diễn ra. So, one moment they created a secret vote. Đây là một cuộc bầu cử bí mật. And Một bầu phổ kín. like now. Giống như bây giờ. So because of this, they needed a vote from the other part of the population. Chính vì sự kiện này mọi người bầu cử là đến từ tất cả những cái nơi So khác, they started ngoài cái moving. vùng nghèo cói ra. They started moving into this area to get votes. Sau đấy thì vì thế nên họ đã di chuyển những người từ vùng giàu có di chuyển đến vùng nghèo để lấy được lá phiếu bầu. And from there, I make it very, very short, yeah? From there, they discovered tango Từ đó thì họ phát hiện ra tango. in here. Yeah? They went to the bordellos, this bar, many very, Bar. very low people, Và những người rất very là thấp rough hèn, people, very rough những people. người mà rất là But they love it because it was fun. nhưng mà họ thích, sau đấy thì họ rất thích âm nhạc của những cái người này. First the politicians, they stay around, then the young rich people. Lúc đầu thì là những người chính trị gia, sau đó thì là những người trẻ, thanh niên trẻ. So what you have to imagine is that in those times, like all over the world, a woman, it was very restricted to do things. Chúng ta phải tưởng tượng rằng vào thời điểm đó thì phụ nữ bị cấm kỵ, cấm đoán. And then you didn't see just the fingers or just this, no more. Chúng ta không chỉ có thể nhìn thấy ngón chân của cô ta, không nhìn thấy tất cả mọi thứ đều bị phủ Talk to kín. men, it was very difficult. So to dance tango means embracing someone that was really not good. Yeah.
Vì thế cho nên là phụ nữ thì không tham gia chơi tango được. Because of that, the only way for men to dance tango was going to these places where the prostitutes were. Và nơi duy nhất mà những cái người giàu có thể tìm đấy, có thể nhảy được là đến những cái vùng nghèo khó. And this is not going on in this rich area of central Buenos Aires, only in these places. And men, to dance, they had to practice. Và để cho những cái người này mà có thể nhảy được thì họ lại phải luyện tập. Because if they don't practice, they don't dance well. And every time they Luyện go tập thì họ to không thể nhảy these tốt được. bars or clubs, Và they had to pay. thỉnh thoảng khi mà họ đến những cái bar này thì họ phải trả tiền. They pay a voucher, yeah, two dances, three dances, four dances. So they go with the voucher to the girl, give it, and they dance. Họ phải mua những cái tấm thẻ, tấm phiếu ấy, cho mỗi cái lần mà họ đến nhảy. And because of that, they had to practice in between men. They practice during the day, and at night they go and dance. Yeah? Ban ngày thì họ luyện tập và ban đêm thì họ đi chơi với nhau. Những cái người đàn ông này tập cùng với nhau. So that's one thing. But from these areas, these rich people were already moving there, and one of the important elements to spread the tango in the community. One of the important elements to spread the tango, music tango in the community and the dance was a little organ. Organ, like an organ in the church, but a small one. Một trong những thứ có thể duy trì được những cái buổi chơi nhạc này là một chiếc organ nhỏ. And this organ was very important because there were cylinders with tops like this, to put like a record, you know. Instead of records or CDs, they have a cylinder with tops, whatever. They put it inside Ở những cái chiếc organ này thì có những cái khe để cắm đĩa vào và họ cắm đĩa nhạc vào và họ chơi. So there were some guys who would walk around the city, around town with this, and they already have some tango. Sau đó thì họ đi quanh thành phố với cái chiếc organ nhỏ này và họ chơi với nó. So it was very important for the community and the neighborhood. They listen and everybody went there. Điều này rất là quan trọng vì khi mà họ đi quanh thành phố thế thì mọi người đều nghe nhạc và mọi người đều thích âm nhạc. And that was important because with this musical organ, it spread the tango around the city. Yeah? Điều này quan trọng vì nó cũng làm cho tango phổ biến trong thành And phố. sometimes men dance in the street practicing. Và đôi khi thì những người đàn ông họ tự nhảy và họ tự luyện tập với nhau ở trên phố. So that's one thing. So eventually, these rich people who was already moving to this area decided that tango was good, and they created tango Cuối cùng places thì in những the người center giàu of có Buenos Aires. họ quyết định rằng là họ sẽ mang cái thứ tango từ những cái vùng của những người nghèo khó này đi vào cái nơi mà họ sống và cái dành cho những người giàu có. Very rich areas, very elegant, very expensive places. Một nơi nơi này rất là đắt đỏ và thanh lịch. And again, they were prostitutes, but higher level. Họ có nạn những mại dâm nhưng mà ở đây thì họ cao cấp hơn. They had more money. Họ có nhiều tiền hơn. But still, the society didn't like it, you know. Nhưng mà dù sao thì xã hội vẫn không thích. So it was two sections, this and this now doing tango. Bây giờ là sẽ có hai bộ phận trong xã hội chơi tango là cả người giàu người nghèo. In Buenos Aires, at the time, some people make a lot, not a lot of money. Ở Buenos Aires thì có những người kiếm được rất nhiều tiền nhờ tango. Incredible. Một khối lượng cực kỳ khủng khiếp, không thể tin được. And they used to go to Europe. Và họ đi tới châu Âu. And in one of those trips, someone took the tango to Europe, to Paris. Và người ta mang tango đến châu Âu, mang đến Paris. But before, I want you to listen to one of these organs. Bây giờ tôi muốn các bạn nghe một cái đoạn nhạc mà chơi từ cái đàn organ bé đấy. Anh đi đâu đây? Đây là đoạn nhạc được chơi từ một cái đàn organ nhỏ ngày xưa. This is from 1911. 1911. Yeah? À, Okay? Okay. This kind of thing, that was Cái này em the được giả đấy à? beginning of tango.
very slow. It's not the tango we know now. Cái này khác với cả tango chúng ta biết bây giờ, nó khá là So we are talking Tango about this period of time, from Khá là chậm. 1890 to until 1930, and this is the beginning. This is 1911 recording, very historic. đây là những cái đoạn bản tango đầu tiên của lịch sử tango từ cái thời kỳ 1890 đến 1930. I'll give it to you later, this card. Yeah, I'll give it to you. Now, when they go with the tango, these rich people, they go to Europe, they go to Paris, and then Khi họ mang tango đến châu Âu, đến Paris, they became famous in Paris. và có trở thành rất là nổi tiếng ở đây, rất là phổ biến ở trong xã hội. That's because many musicians like Canaro went to Paris, among others, Bởi vì rất nhiều nhạc công nổi tiếng như là Canaro thì đã tới Paris and became very, very accepted in the high society. và họ được chấp nhận bởi những cái người mà có thượng lưu. So I was somewhere here, and I said that this is where the tango started. Yeah, first rejected from the rich people, then somehow it moved into the area. Tango was around the city, then around Buenos Aires, and then the tango went to Europe. Đây chính là sự hình thành của tango. Lúc đầu thì nó ở những cái nơi rất là nghèo, sau đấy thì tiến tới những cái nơi dành cho thượng lưu, và sau đó thì được di chuyển tới châu Âu, mà nhất là Paris. Then everything happened there, and because it became so nice and elegant and for rich, and everything, came back to Buenos Aires. Và khi mà nó đến Paris thì những cái người giới thượng lưu rất là thanh lịch họ nhảy, và sau đấy thì nó lại được chuyển lại về Buenos Aires, And then it was accepted. và sau đấy thì nó hoàn toàn là được chấp nhận. Yeah? Sometimes this is happen. You do something here and nobody pay attention. Đôi khi điều đó xảy ra khi mà bạn làm một việc gì đấy You go ở to đây thì mọi người New không York. chấp nhận, nhưng mà bạn đến New York, They like it, you come back. Yes, you are người great. New York thích, và sau đấy họ mang vào đây thì mọi người lại thích nó. Very, very human. Yeah. Điều đấy rất là con người. Same you know tango. And this is the first time that tango crossed and became famous. The second time, Đây là lần đầu tiên mà tango trở nên phổ biến. it was now in the 90s. Và lần thứ hai mà nó trở nên nổi tiếng là những năm 90. Because tango after the 50s, Tại vì là sau những năm 50 thì tango đã bị kém phát triển. and nothing happened. Nobody danced in Buenos Aires. But in the 90s, early 90s, there was a couple of producers in America, Argentinians, but in America, they gathered dancers, special dancers. They create a show, the Tango Argentina show. Cả những cái năm 1990 này tango phát triển trở lại vì là những nhà chính trị gia thì họ tập hợp những người chơi nhạc và họ tổ chức cái buổi biểu diễn, And it was very successful. và nó rất là In America, and then in rất là Europe, thành công. and then in Asia. ở Japan, châu Mỹ, ở châu Then Âu the và second ở show, châu Á. Forever Tango. Buổi biểu diễn thứ hai là Forever Tango, tên là tango rất nổi tiếng. So it was like this, but in the 90s. We went from America to Europe, Asia, very good. Then, boom, Buenos Aires. And then, tango is good. See, the second time in history. Thì thế tango đã And then, thịnh hành từ châu Mỹ rồi đến châu Âu rồi đến châu Á, và cuối cùng thì nó lại trở về với cả Buenos Aires và nó nổi tiếng ở đó, được chấp nhận ở đó. okay, so now back to the music. In this era, because of the immigrants, the elements, the instruments and everything, we have the tango music, which we call the tango music Và cái thời kỳ 1880, 1930 nó Guardia Vieja, thời kỳ mà chúng ta gọi đó là Vieja, or Old Guard. thời kỳ này chúng ta được gọi là thời kỳ cổ. Guardia Vieja, Old Guard. Năm bao nhiêu? 1950, 1930. Tango cổ. Rồi biết rồi. So that period of time, or sometimes called Kanjenge. Và vào cái thời đó thì những cái được chơi là kanjenge. Kanjenge music. Yết rồi này. Kanjenge. Yết rồi này. Kanjenge is the music, but as well one way of dancing. One man We two, don't one dance man anymore two. like this. Đó là một kiểu nhảy tango, bây giờ chúng ta không nhảy cái kiểu này nữa. Chỉ đôi khi thỉnh thoảng. And the music at the time, because remember we came from very poor area, was very rough.
Tại vì nguồn gốc của cái việc phát triển của các loại nhạc này là vì nó được xuất thân từ vùng đất nghèo khó, và những cái người thì người ta rất là gọi là gì nhỉ, sóng gió, người ta chai sạn, con người rất là chai sạn. The lyrics were very prosaic, you know, prosaic, very cheap. Yeah. Nhạc rất là rẻ tiền. The lyrics. Lời Low kind of poetry, no poetry, just. lời rất là rẻ tiền. Same. And that was the situation at the time, in those years. And the music and the beat or the cadence of the music was something like. Đây là đặc điểm của âm nhạc thời kỳ này. Về sau nó nghệ sĩ, nhạc sĩ vào. This is another organ as well. Đây là tiếng chơi của organ. But eventually they started moving the music and making a little bit more canyengue. Sau khi mà họ chơi ở cái organ này thì họ đổi sang một tí chơi thành canyengue. 1929. Khoảng năm 1929. Năm này That kind of beat, okay, or Cái cadence. kiểu beat như này là kiểu canyengue. So this music went along, but they played in those times different instruments until something very important happened in tango. The bandoneon came. Âm nhạc được chơi như thế, và cho đến khi mà một sự kiện rất là đặc biệt quan trọng xảy ra, đó là xuất hiện chiếc bandoneon. năm bao nhiêu? The bandoneon instrument, originally is from Germany. Đức. Bandoneon xuất thân từ Đức. They create the bandoneon to replace the organ in churches. Họ tạo ra chiếc bandoneon để thay thế cho chiếc organ mà họ chơi ở trong nhà thờ. In church you have big organs. The bandoneon sounds similar but it's small. So Bandoneon chơi nghe khá giống như thế nhưng mà nó nhỏ hơn. when they wanted to have a mass outside on the country, they cannot take the big organ, so they created the Khi bandoneon. họ chơi tổ chức những sự kiện ở ngoài trời thì họ không thể mang chiếc organ lớn như thế. Somehow the bandoneon ended up in Buenos Aires. Maybe a sailor, you know, and they started playing. Yeah. Thì đó thì organ đã được chơi ở Buenos Aires. And somehow bandoneon became established in the tango band. Và sau đó thì bandoneon được chơi ở trong cái dàn nhạc. In this period of time, for the old guard of Guardia Vieja until the 30s, it was a kind of orchestra, but in those times they still used guitars, flutes, yeah. Và thời điểm đấy thì họ vẫn chơi guitar, vẫn chơi sáo. Until in the fourth, this we move now enough now because it's more, but I don't have time. And Chúng ta sẽ chuyển sang giai đoạn move to the 40s. năm 1940 đến năm 1940. We can call this era the golden era. Có thể gọi giai đoạn này là giai đoạn thời kỳ vàng tango, golden year, golden era. Until the 50s, okay? More or less. Năm 1940 đến năm 1950. Yes. 40. Until the 40 đến 50. Something important happened here because everything changed. Everything changed. Thứ quan trọng nhất xảy ra vì là mọi thứ đã thay đổi. It was Salud. Salud. Viva el tango. Viva el tango and the beer. Yes, it Không cầm nhầm. Không sao đâu, em uống nó là không cho nó chuẩn. Salud. Không cho học anh từ quên mất rồi. Gì có chuyện không? One more hour and then the tango. So, something important happened here. With the music, with the orchestra, with the poetry, and with the singing. Có một sự kiện rất là quan trọng xuất hiện vào thời điểm này, đó là với dàn nhạc này, với cả ca sĩ nữa. It was a musician called Julio Có một De Caro.
Có một nhạc công tên là Julio Carlo. Julio De Caro. De Caro. Julio De Caro. Caro. Yeah. Julio De Caro. Julio De Yeah. Caro. Ông này kinh người. Okay. He was a violin player Tôi chơi and violon a composer, director, và cũng là một người soạn nhạc, and cũng là he nhà sản changed xuất. the way đạo diễn. they Ông đã thay đổi cái cách mà arranged the music. người ta sắp xếp âm nhạc. So they stopped doing Thay vì họ chơi theo cái giai điệu như thế này so he changed that. thì ông So ấy thay đổi we nó. move into the 40s Chúng ta with a different kind of music. bước sound, sang năm 40 với một loại and âm nhạc different khác kind biệt of instruments. và những cái nhạc cụ cũng khác biệt. We stopped doing the guitar, using the Chúng ta không guitar. chơi guitar nữa, We stopped và using chúng the ta flute. không chơi sáo. So they created what we call it orquesta típica. Chúng ta phát minh ra cái dàn nhạc gọi là tipica, Orquesta. một loại dàn nhạc tên là What tipica. it means is orquesta típica is 1, 2, 3 or 4 bandoneons in Có front. thể là có 1 đến 4 bandoneon, người chơi bandoneon, 3 or 4 violins, và có 1 đến 4 người chơi violon a piano, và người chơi and piano. a contrabass. Contrabass. So this is Cello. orquesta típica, which we use when we dance. Now, no more flute, no more guitar, no more canjengue music. Piano. That's different, okay? And this was Julio De Caro who organized the music in a different way. Yeah. Yeah? Then you have, remember I told you before, at the beginning, because of their origins, the lyrics were Và very như, naughty, very rude. Và như là tôi đã nói trước đây thì âm nhạc lời ca nó rất là rẻ tiền và rất là thô lỗ. And that was a time in which socially many things happened. Đó là giai đoạn mà In this nhiều thứ period. thuộc về xã hội đã xảy ra, Socially, you know, về xã hội này, về chính trị này, many changes. rất nhiều thay đổi đã xảy ra. And because of that, there were many poets and writers Và đó là lý do vì sao mà nhiều người viết văn, viết thơ, really writing really nice poetry. viết ra những cái and vần thơ whatever. thực sự là đẹp. Yeah. So we have the music change. Chúng ta vì thế The nên chúng ta có writing âm and nhạc the lyrics thay and the đổi. poetry was really good. Âm nhạc Then này, lời ca nó thay someone đổi came đẹp hơn. and changed everything because he sang in a special way, and it was Carlos Gardel. Ông thay Carlo Hello, Gardel. Carlo Gardel là cái người mà đã thay đổi toàn bộ vì ông ta hát quá hay. Fantastic. His voice, his words, his idol, fantastic. So we can say before Gardel and after Gardel. Vì thế chúng ta có thể phân biệt ra thời kỳ trước khi Carlos Gardel và sau đó. Yeah. So we have the period was very important because it was the change Cái in này rất the là quan past, trọng. and they modified the way of arranging the music. The music we dance any longer. Yeah. Cái They quan trọng modified the vì lyrics. rất là nhiều thay đổi đã They xảy become ra. more romantic. Yeah, more dramatic, more romantic, Về sắp more xếp âm nhạc, politically về oriented, lời more ca serious, thì more important. lãng mạn hơn. Yeah, and the singing. So Ca sĩ cũng thay that đổi. these people were the creators of what we dance now. Đây chính là cái người mà đã tạo ra cái thứ âm nhạc mà chúng ta nhảy bây giờ. Very important. Đây là rất quan trọng. When you listen to music before, then you start to listen something like this is 35, but D'Arienzo, you know D'Arienzo, Yes. yeah? D'Arienzo didn't play only in the 40s, like many other musicians. D'Arienzo plays in this era, he plays in this era, and he D'Arienzo plays không in giống this những người era. khác vì họ chơi tất cả những cái giai đoạn âm nhạc này. I can make you listen to some D'Arienzo old music from this Tôi period. có thể cho bạn nghe âm nhạc của But then D'Arienzo từ he moved thời to kỳ the 40s đầu tiên, and he sau đấy thì đến năm modified 40 everything. và ông đã thay đổi âm nhạc của ông ấy. Okay. Because, for example, if you listen to the music in that period of time in the 30s, Ví dụ như khi chúng ta nghe nhạc vào những cái năm 30 này, it's like this, thì nó something sẽ như like này. this. Nó đến rồi. Victor, tiếp theo Victor. Những cái âm hưởng bên kia. That's the whole idea.
Okay? And D'Arienzo came and did something like this. Và sau đó thì đó là cái cách người ta chơi nhạc trước đây. Sau khi có D'Arienzo sẽ chơi khác đi. Change, yeah? Đây là thời vâng D'Arienzo cũ đấy. It's different. Rất là There's more khác biệt. action in there. Yeah? Nó có nhiều cái sự nhấn nhá hơn. So, and then this is in 1935. So he already working in this era, but he moves to the 40 and he went on and on and on, and you all know D'Arienzo. Ông ấy chơi đến năm 30 nhưng mà sau đấy thì ông ấy cũng sau đến năm 40 ông ấy cũng chơi và mọi người đều biết được ông ấy. Chúng ta đều biết ông ấy năm này. The same, I try to do the same track, yeah, so you can listen to the Tôi sẽ difference of chơi the bản arrangements cùng một bản để chúng ta thấy through sự khác the biệt. years. So we Cách have sắp xếp, cách soạn nhạc the old thay đổi thế style, nào giữa qua các thời old kỳ. style. Then 1920s. Okay. Then D'Arienzo. $35. It's different, you know? It keeps more push. Kích. Có nhiều năng lượng hơn. And then Biaggi, but in the 40s. Về Biaggi vào năm 40. 40. It's a pity we cannot listen, you know? Yeah? Or Di Sarli, Di in Sarli the 50s. năm 50. We danced this. Or the Angeles in the 50s. Angelis vào năm 1950. You see the orchestra is playing different, the arrangement is different, yeah, from the old. Chúng ta có thể thấy là cái cách mà họ soạn cái bài nhạc thì nó cũng khác biệt. And for example, you have the same with the flete. D'Arienzo. Như bản Enflete thì This is completely different from the past. 36 hả? In the old times, this is a new version, yeah, I play now. But this flete is very old, and it went along through the time. D'Arienzo, that's what you heard. But as well, in the Kanjenge way, they use this kind of rhythm. cái bản Enflete là do D'Arienzo, đây còn đây là bản này là Kanjenge. And they do it with This is more Kanjenge. Này có chất Kanjenge. Yeah. They dance different, yeah. Họ nhảy cũng khác. D'Arienzo, more for the milonga. D'Arienzo thì thiên về milonga style. It's for us to dance. Yeah, Yeah, it's yeah. not for the milonga to dance, yeah. And then look at the end. The arrangements are different. You can dance with it. And look. This is the arrangement. Fantastic. This is my favorite. You feel like dancing, yeah? Let's go. You see the difference? He was a genius. Okay? So he, even before Di Sarli, before Biaggi, before everyone, he was the first one to train the music. No, he was one of them. Okay. Because many musicians like Di Sarli, D'Arienzo, Fresedo, and they coming from this era and they did a lot of music here.
But when they moved into the 40s, they changed the arrangements. All of them. Yes, because this era completely changed everything. Tất cả các nhà And Vâng. soạn nhạc thì đều thay đổi this cách was chơi the time, năm I'm 30 going sang năm to be 40. very, very short, because otherwise, this is the time in everything happened in Buenos Aires with tango. Đây là giai đoạn mà tất cả mọi thứ đã xảy ra. It ở was the Buenos golden Aires, year. mặc dù nó diễn ra rất là ngắn. 10 năm. There were about 100 orchestra working in Buenos Có khoảng Aires 100 dàn full nhạc. time. Yeah. Chơi toàn thời gian, With 2,000-3,000 people in chơi big cho places. 3.000 người, 2 đến 3.000 người. And what is more important, yeah, they did it in the stadiums, especially we have carnival. Vì là khi chúng ta có những lễ hội, Especially milongas, carnival milongas were milonga massive. và những lễ hội thì And in one khủng evening, khiếp for số lượng example, người. if you go to, I don't know, a football stadium or something like this, a club, big club, 2,000, 3,000 chúng ta đến people. những cái câu lạc bộ vào những cái dịp này thì sẽ có And then 2 đến 3 người. everybody goes there, families, Những kids, người mà đi cùng cả gia đình mình, dancing, đi you cùng know. cả And then trẻ there they nhỏ. play Họ chơi, foxtrot, paso doble, different kind of music. họ chơi các loại nhạc And khác tango. nhau ở câu lạc bộ này và cả tango nữa. And look, this was a time, not like before. Và đây chính là thời điểm mà không giống như trước đây. Tango is popular now. Tango bây giờ thì đã rất là phổ biến. It changed. Tango is accepted Bây giờ tango đã được chấp nhận. because everybody is dancing tango. Mọi người đều Not nhảy like tango, before, không giống only như trước đây, prostitutes. chỉ có mại dâm. So this is very important. Đây là một điều This rất is quan the trọng. time in which tango was good. Đây là thời điểm mà The tango whole of the bùng nổ society. trong xã hội. And society dance, have fun. The kids are wearing the milongas. And Mọi người chơi đến milonga và rất là vui vẻ. And it was incredible because you go one night to one of those milongas, in the same evening you have D'Arienzo playing, Tanturi Và điều playing, này hết sức Pugliese đáng kinh playing. ngạc vì Wow. mọi người đến all cái milonga và together the tất same cả night, the các same dàn nhạc place. họ cùng chơi vào một đêm. Cả Di Sali, D'Arienzo. You can imagine you have a milonga and D'Arienzo is playing and Hãy then tưởng tượng chúng ta đến Sally milonga và D'Arienzo đang chơi ở đó. It's too Với chúng ta much. sống Thực sự là quá sức tưởng tượng. Yeah, that was happening. All right. So I think the most important thing is that we dance in the milongas when we play the music. Let's say 80% Điều quan trọng là bây giờ khi chúng ta đến milonga thì Belong. 80% belong to this era. mà chúng ta chơi thì sẽ the thuộc vào milongas, thời kỳ yeah. này trong một milonga. 10% maybe 10% belongs to the old vào thời guard kỳ because it's still old guard, good thời kỳ tracks cũ. to dance. But you have to select. Mà chúng ta phải rất chọn lựa kỹ lưỡng một số bản có thể chơi được thôi. And then we move on to the other area, which is the contemporary Và sau area. đó chúng ta sẽ sang thời kỳ tiếp theo là thời kỳ đương đại. It goes from the 50s to the 1950s to the, let's say, 60s. This is contemporary. Và Yeah. thời kỳ đương đại diễn ra vào từ năm 1950 đến những năm 1960. In this era, tango started going down after the 50, Và thời 55. kỳ này thì tango đã đi xuống. First, because it was a political situation. Trước tiên là vì vấn đề chính trị. Lại chính trị. A popular government at the time was knocked down by the army. Chính phủ không được lãnh đạo bởi những người trong quân đội Very conservative, mà là đảm bảo thủ, and they don't want any popular. và họ không muốn cái gì là phổ biến diễn ra, And the lyrics and the music for them wasn't good. và âm nhạc lời ca thì không được tốt lắm. So that was it. Many people were banned. Rất nhiều người đã bị cấm Tango were chơi nữa, banned. That's tango đã bị one cấm. part of it. Đó But là the lý other do vì part sao of the tango going down after the 50s, let's say after 50, 55, something like this, is because not only in Argentina, but as well in the world, rock and roll came over. Rồi. Rock and roll Đó chính trị là một trong những lý do vì sao, nhưng mà vì sự phát triển của nhạc rock and roll sau 1950 khắp young mọi people nơi ở Buenos moved Aires, to different kind of music. và mọi Rock and người roll, thay đổi. so everything makes the tango go. Yeah. But in the late 50s and 60s, the contemporary era, people like Pugliese,
Osvaldo Pugliese. Cái thời kỳ này among others, Pugliese, Troilo, Aníbal Troilo. Yeah. Troilo came from this era too, yeah? Oh, from the 40s. Troilo But they cũng and they arranged sinh ra the vào thời music kỳ in a 1940. different way. Và sau năm 50 thì họ chơi theo cách khác, Lovely music. chơi nhạc rất là And you still can dance it. đáng yêu. But the 40s music is so special for dancing in the milongas. And this became very neat music, very special music, but you had to dance only in special occasions in the milonga. Cái âm nhạc thời kỳ 1950 thì nó rất là đặc biệt, nó khá là neat music, did you say? Very neat, very clean, very well recorded, very well organized or arranged, you know. Âm nhạc thời kỳ 1950 nó rất là gọi là sạch sẽ, gọn gàng, sạch sẽ, rất là Pugliese, Troilo, masters. So you can play in the milongas. Then we talk about music. Then you can play the Troilo and Pugliese music from the 40s. Và khi mà chúng ta chơi Pugliese, Troilo thì chúng ta có chơi vào thời kỳ 40. But then you can play from Và chúng ta Troilo có and thể chơi Pugliese vào thời from kỳ this 1950 nữa. contemporary era as well, selecting when and selecting where. Thì chúng ta phải cũng chọn lựa vào thời kỳ nào và ở đâu, chơi ở đâu. That's because I say in the Chơi lúc nào, milongas, ở đâu. we DJs, we had to play maybe 80% of this era, the 40s, 80% chúng ta chơi vào thời kỳ 40, maybe 10% năm of 40, this era, 10% and another 10% of và that. thời More kỳ or này less. và It's 10% not a một rule. thứ khác. It's not a rule. Nó It's không, just more or nó less. không phải là một nguyên tắc, nhưng mà ít hay nhiều thì nó cũng theo cái đấy. Because in this time it was massive. Everything they did, I think the musicians. Tại vì vào thời kỳ này thì âm nhạc rất là nhiều, và thực sự là những người chơi họ đã nghĩ về người nhảy khi mà họ làm nhạc. Looking at the dancers and thinking about them, and that was the connection they Họ made cân the nhắc người nhảy, music, and đó là lý do people vì can sao dance. là âm nhạc của họ có thể dễ nhảy. Here, Nhưng mà vào thời kỳ 1950 fantastic music, rất là hay, tuyệt vời, âm nhạc tuyệt vời. Step. more difficult, yeah. Nhưng mà to nó khó dance, nhảy hơn. yeah. More for step. But as well you can dance. Pugliese, romantic, very. You dance. Troilo, fantastic. Okay, so this is the base of. There is another era here, which is a modern era with the electronic tango, but we leave it, okay? We leave it. Okay, so you ask me anything now? No? I have a question that when they move from one era to the next era, would they have the similar changes in the way they arrange the music, or they change but they change in different way, or they have something mutual to like they add more of this and more of that? I think it's like in any kind of, for example, if you look into art, yeah, to paintings, for example. Painting has been changing through history. And painting is changed because it's a group of painters, they decide to change something. And they Giống như create hội họa a thì school. mọi người sẽ thay đổi nó theo thời kỳ. They create a school of painting. Và một nhóm, một cái người họa sĩ thì họ sẽ quyết định thay đổi. And they set the basics, the Họ rules, tạo ra những cái nguyên tắc, họ tạo ra những cái nền the tảng thay đổi, colors, the tạo ra ideas, xu or hướng, whatever. tất cả về And ví dụ it như became về a âm school. nhạc, về ý tưởng, So, and then tạo ra another một school. trường And phái, for tango is các the trường same. phái khác nhau. Thì tango cũng thế. In this era there were many absolutely fantastic musicians, directors. Thì cũng giống như thế, tango vào thời kỳ này thì 1940 thì composers. những người soạn nhạc, người chơi nhạc họ. So we dance this mainly this today. After 80, 90 years, we still dance this in the milonga. It's amazing. It's magic what they did. Yeah. So now, when talking about DJ, I don't know. I personally Khi chúng ta nói về vấn đề DJ thì cá nhân tôi, our job is just to make people công việc của tôi là to dance. khiến cho mọi người có thể nhảy, làm cho mọi người nhảy. And I think personally that DJ is not the star. Đối với tôi thì DJ không phải là một ngôi sao, không phải là một minh tinh màn bạc. The stars are the dancers. Những cái minh tinh này là những người nhảy cơ, những vũ công. You know when they sometimes here maybe
you bring a couple from Buenos Aires, a Yeah. tango champion or something, the makeup, Sử như là nice ở đây clothes, the đôi khi lights, chúng ta tiếp đón everybody những works, người biểu and they diễn go, "Ah, thì họ fantastic." Yes. ăn These diện, ăn vận people và are trang the điểm stars. rất là lộng lẫy và đến họ biểu diễn. Đây là For những us, it's ngôi a sao. job and it's our responsibility Công việc của đây là, còn đối với chúng ta thì đây là công việc và đây là nhiệm vụ. to be in one corner, Ngồi ở một góc to be in one corner, work a lot at home, và phải làm rất nhiều công việc ở nhà, to organize the music, to look for music, sắp xếp sắp xếp âm nhạc. and then I go with that Sau đó thì chúng ta in the corner, mang cái you know, everybody's having fun, and you mang send cái the list nhạc music. này đến và chúng ta chơi cho mọi người. Boom, boom. Yep, that's the job. Đó That's là the công việc của chúng ta. responsibility. No makeup, not the light. Không có trang điểm, không có ánh sáng. No, À. that's it. This is it. You know? So, and it's a very solitary work. Đây là một công việc rất là đơn độc. That's because personally, I think the DJ had to be there and is responsible for the Cá nhân event tôi nghĩ rằng DJ phải ở đó và phải chịu trách nhiệm. and is in charge and is responsible to put the mood of people up and down, up and down. Chúng ta có up trách and nhiệm down. để khiến cho cảm xúc của mọi người trở thành điều chỉnh nó lên hoặc xuống. And for that, DJ had to be completely concentrate and looking at the floor, like I was Điều này, telling chính you vì điều này nên là DJ phải rất là tập trung và phải quan sát sàn nhảy. So forget about everything, no drink, no talking, no. I think you had to look at the floor, look at the people because you are sending the music for them to dance. Chúng ta không thể làm việc riêng mà chúng ta phải quan sát những người nhảy rất là kỹ lưỡng. So for me, for example, when I DJ, I don't dance Ví dụ như tôi khi mà tôi nhảy tôi không, khi mà tôi DJ thì tôi không nhảy. because if I dance, I lost concentration. Khi tôi nhảy tôi sẽ không tập trung vào I nó. dance only one with you, but that was at the end. Okay, so. I think the concentration for me, because concentration, if you lose your concentration, you make mistakes. Khi mà chúng ta không tập trung thì chúng ta sẽ mắc lỗi. You lost touch of whatever happened with the people on the floor. Không tập trung thì chúng ta sẽ mất cái sự liên lạc, kết nối với cả những người nhảy trên sàn. So this is my idea. Đây là ý tưởng của tôi, đây là ý kiến cá nhân của tôi. In connection with the way we organize our music, what I can tell you is that personally, well, DJ had to know all this. Về việc sắp xếp âm nhạc thì trước tiên thì chúng ta phải biết về tất cả những cái thông tin này, những cái kiến thức âm nhạc này. You had to have a collection of music, yeah. Chúng ta phải có You had to kho know nhạc every period of time. và chúng ta phải biết về các thời kỳ của âm nhạc. Every musician, Biết về every các nhạc the công, year they play, the year they did it. về cái năm mà ông ấy chơi, You know, the singers, ca sĩ. whatever, everything. And then you had to do a lot of homework, office work, Sau đó chúng ta phải làm nhiều việc, bài tập và giống như việc văn phòng, giấy tờ. and organize Không your phải chỉ cần sắp data xếp. on whatever program you use. And by that I mean you had to organize the data by the name of the Chúng ta phải sắp xếp director, âm nhạc the name of theo the song, for tên example, bài hát, yeah? giả sử tên của The người chơi name of nhạc, the director, the year, năm chơi and nhạc. if it's possible, or it had to be possible, if it's a singer, boom, there too. Why? Because you cannot mix music while you Chúng ta play in the milonga. From one period to the other period, one director, Chúng ta phải sắp one xếp như thế singer, vì then chúng ta không another thể trộn singer, lẫn and then các bản nhạc instrumental. mà khác nhau về thời kỳ, khác nhau về ca sĩ, khác nhau về dàn nhạc chơi. Because people get lost. Vì while người they chơi sẽ dance. bị lạc. You have to make people to dance without any, you know, difference, big difference. Chúng ta phải sắp So, xếp nhạc sao cho chúng nó không khác I nhau quá. cannot play, for example, I don't know. Well, let's do the example later. So you understand this idea. Yes. So when I work I personally work with iTunes Thường là tôi sẽ dùng phần mềm iTunes. as a database organizer. Okay. And for that, I have my own ways of organizing my music. Sau đó tôi có cách riêng để sắp xếp âm nhạc của tôi. Everybody can have a different way. Mọi người đều có các cách khác nhau để As sắp far xếp as, âm nhạc. as far as it works, it's fine. Miễn là chúng ta phải làm việc. But I can tell you more or less how I organize.
Nhưng mà ít hay nhiều thì tôi sẽ So nói cho for bạn cách example, tôi I sắp have xếp âm nhạc như nào. I have let's say this, okay? This is a folder. Yeah, can you see that? It's a pity we don't see. Let's say this folder, okay? In this folder, well, forget about this because these are chacareras. It's a folk music we play. We dance, people dancing and we learn about music. So all these are cortinas, which I selected beforehand as potential cortinas. Thì những cortina mà tôi đã lựa chọn từ trước. Tôi sẽ có And tiềm when we năng talk about chơi. cortinas, then maybe I talk later about cortinas. Sau đó tôi sẽ chơi với cortina. Tôi sẽ nói về cortina sau. Đây là rất quan Why trọng. they are important? Because with cortinas you Vì sao mà produce cortina quan the trọng? energy of Vì qua cortina này chúng ta tạo ra năng lượng cho những người chơi và nó rất là có ích. Then in the old times they used to do a lot of the directors, tango directors as well. They used to play different kind of music like foxtrot, paso doble, rumbas and things like that. Fresedo, many other people they used to do that. Các dàn nhạc cũ thường chơi các loại nhạc khác nhau, như tango cùng nhạc ví dụ nhạc dân gian này rồi thì nhạc. And I personally like to have them as a cortina nowadays because nobody dances, but it's nice to sometimes. Bây giờ tôi có thể dùng những âm nhạc này để làm cortina. Because we have to think that when we do the music and maybe we manage with the lights as well, we have to produce a sort of environment. Cũng giống như là nhạc chính thì cortina quan trọng vì nó tạo ra không khí. And sometimes the cortinas are important because they set the moment for people to feel. Đôi khi cortina rất là quan trọng vì nó tạo ra khoảnh khắc để người chơi cảm nhận. And foxtrots, for example, done by some of the Carabelli, Fresedo, Rodriguez, dàn nhạc cũ. They are lovely old songs. Họ bài nhạc rất là dễ nghe, đáng yêu. It gives a sense of the past, of the old time. Nó cho ta cái cảm giác về thời ngày xưa. People used to dance foxtrots in the 40s, 30s, you know? And this is not for the main milonga. They are not for the main milonga. Never. no, it's not for dancing, it's for cortinas. This is cortina Fresedo. Fresedo and Roberto Rey, fantastic. Yeah. This is what they danced in the past, and sometimes to make a sort of environment for people to listen to that. Đây là nhạc người ta chơi This is xưa. a Đôi khi bây possibility. giờ thì nó có tạo ra những không khí. Then I started, Yeah. for example, when I think I had to do a milonga tomorrow, I go home and I think, I know that milonga place, I know the people who goes there. Thực sự ngày mai tôi phải làm một Is it big, cái is dây it cho một buổi small? milonga. Tôi biết rõ về buổi nhạc đấy, What ai chơi ở they đâu, like ai chơi to listen, và what họ they thích like nhạc to play, gì. if I know. Họ muốn So chơi I nhạc nào. started looking into my library Thì tôi sẽ xem and những thư viện nhạc select của mình some music. và chọn nhạc. When I select some music, more or less thinking in what I'm gonna find over there. Khi mà tôi tìm kiếm trong đầu tôi đã có ý tưởng và tôi có một định hướng gì đấy, tôi có thể tìm gì ở đấy. So I don't know. I have how many were today? 30,000 tracks or something. Was it? 33. So it's a lot of music I have in my computer. 33,540. So I have to more or less, grab a bunch and decide what I like to play. So I create playlists. Tôi tạo ra các cái playlist. This is Danh sách one nhạc chơi of nhạc. the ways I organize my music. Đây là cách để tôi tổ chức âm nhạc của mình. But I have about 6 or 7 different ways of organizing. Why? Because first of all, I had to organize it because I'm playing to the people and I don't have time to. I cannot waste time. Tôi có 6 đến 7 cách sắp xếp âm nhạc. People need to dance. Thì, tôi không có thời no gian. interruptions. Khi đến buổi nhạc thì tôi có thời gian để So chọn nhạc. I gather some music like in here. I play a list, and all this music I just found and say this is okay for me for tomorrow. Let's say all this music, okay? And different Troilo, Canaro, Calo, De Angelis, whatever, all this.
And then I'm listening and organizing, and then I create tandas. Tandas? Yes, yes. Yeah. Tôi sẽ tạo tanda từ In my opinion, danh sách này. in my opinion, the best through the experience and what people like, for some time now, I do 4 tangos, cortina, 3 milongas, cortina, 4 tangos, I do 4 tangos, cortina, 4 tangos, cortina, 3 valses, cortina, 4 tangos, cortina, 4 tangos, cortina, 3 milongas. So that's more or less which I think is the best for people to enjoy dancing. Thường thì tôi cứ chơi As 4 in tango general, rồi lại in 4 general. tango rồi 3 milonga và sau đấy 4 tango và 3 milonga. In general. Tăng Bà 24. Tăng 24 thôi. ý nghĩa là milonga và ba thì chỉ chơi 3 Tôi giống thế. còn tango chơi 4. Khi tango làm 3 khó làm. Cái gì? Anh thử làm tango. Tâm sự xong. Tâm sự sao? Không như Mai thế. cũng việc phân So, for us in Buenos Aires and many other places, this is what that works. Ở better. Buenos Aires thì đây là cái cách khá là được hiệu quả. Because people, all in all, they enjoy valses, they enjoy milongas, but they enjoy mainly tangos. Mọi người có thể thích van và milonga nhưng mà họ And in any case, there are more tangos than valses and milongas, more recordings. và chắc chắn là sẽ có nhiều bản tango hơn là van và milonga. They say that we have 10,000 tangos and 500 milongas and 500 valses. Ví dụ có 10.000 bản tango nhưng mà chỉ có 300 bản milonga hoặc 300 bản van thôi. So this is one concept, but it might change, it might vary a little bit. Đây là một khái niệm nhưng mà nó có thể thay đổi một chút ít. It's all not one rule. Nó không có một nguyên tắc nào là cơ bản cả. But this is my base to work in the milonga. 4 tangos, cortina, 4 tangos, cortina, 3 milongas, cortina, 3 valses, blah, blah, blah. But during the evening, you have different times in the milongas. Trong một buổi tối chúng ta có nhiều thời điểm khác nhau. And depends on the milonga. It can be a small milonga, Phụ thuộc vào milonga nào. medium size milonga, Thể là or big milonga nhỏ, milonga. milonga vừa, milonga So cỡ they are lớn. all different. Và chúng đều khác nhau. Energy. Về năng lượng, Energy is different. năng lượng rất là khác nhau. So the DJ had to have a look on that. DJ phải xem xét, phải cân nhắc về vấn đề này. That's I was telling you yesterday, you know, so that where, for example, I play in a festival, Ví dụ khi tôi chơi ở And một there are festival 300 people dancing or người. more, I don't know. chỉ có hơn, It's too much energy there. quá going nhiều on năng there. lượng. So, it's, in a sense, it's easier for me to play because it's always something, always some people dancing. Về mình nghĩ ở đấy thì sẽ dễ dàng cho tôi chơi hơn vì lúc nào cũng sẽ có người They chơi dance. ở trên sàn. The difficult thing is Là when điều you khó have khăn ở đây few people, là chúng ta có ít người, let's say few people, 30 people, they dance, one tanda, and they get tired. khi mà chúng ta có ít người, ví dụ như 30 người thì rất là And khó they go khăn as- tại vì là they go mọi and người cứ sit nhảy down nhiều và mọi người because sẽ nghỉ they're thôi. tired, you know? And then 2 people dance. Và chỉ you có know? 2 người ở trên sàn thôi. So what shall I play? Thì bây giờ tôi chơi gì đây? So difficult. Rất là khó. So when you get into a milonga, it's a festival. Normally the festival they have everybody. They said let's say Khi chúng ta chơi ở the festival festival, milonga start at 9. ví dụ như chúng ta bắt đầu từ People 9 there are giờ. 9,000 people and 9 they are there. So the milonga start really hard, very energetic. Có rất nhiều người ở festival nên là 9 giờ bắt đầu thì vào thời điểm bắt đầu thì đã rất là có nhiều năng lượng rồi. So you can play punchy music from the beginning because it's full of people. Chúng ta có thể It's chơi easy, âm nhạc everything goes punchy, punchy, funky. không thì chúng ta có thể chơi nhạc kiểu phấn khích, Because mạnh mẽ. they come all together, boom, boom. In Tại vì là one tất cả minute. mọi người sẽ In cùng đổ xô normally ra in sàn. milongas, for example, in Buenos Aires, they start at 11. Ví dụ You như là know, ở Buenos Aires after chúng the ta class. bắt đầu vào lúc 11 giờ But sau khi people họ đi are học. coming slowly at 12, 12:30, 1, you know. And the best time is about 1, 1:30, 2. Và họ đến khoảng từ sau 12 giờ thì So thời điểm change. tốt nhất là từ 1 giờ hoặc đến 2 rưỡi hoặc đến 3 giờ là thời điểm I có thể was chơi. saying yesterday that in the milonga I'm working now in Buenos Aires, I start at 9 in the evening and finish at 6.
ở Milonga mà tôi chơi ở Buenos Aires thì tôi bắt đầu chơi từ 9 giờ tối và đến 6 giờ sáng thì mới kết thúc. So it's a lot. It's a lot. So okay, and then it's the same. It's not the same when you play at the beginning of the milonga or middle of the night. Thì chơi cái việc mà or chúng ta chơi vào bắt đầu 4, 5, Milonga, 6 in the chúng ta morning. chơi vào giữa đêm và chúng ta chơi ở sáng sớm thì rất là khác nhau. Thời điểm trong buổi tối. Because the energy changes all the time. Vì năng lượng thay đổi liên Theo tục. thời gian. Yeah. For example, I play normally in the milongas, especially the milongas that they have a class before, Thường thì mọi người sẽ đi học tango trước khi mà họ đến Milonga. and there Lớp học. are many beginners Có rất nhiều người mới. starting. Yeah. I play all tangos Thì tôi sẽ chơi nhạc cũ, nhạc cổ từ những năm 30 đổ lại. because of the cadence, the beat. So helps these beginners Vì những cái beat này nó sẽ giúp cho những người chơi to mới. go to the floor. Họ có thể Because remember, nhảy được. we all in one point we were beginners. Hãy nhớ rằng một điểm mốc vào đấy thì chúng ta đều là những người mới. And I personally, I remember, I was, oh my God, I need to go. But they look at me, you know. So it's very difficult. Tôi nhớ là khi mà tôi mới học chơi thì tôi cũng rất là hồi hộp và rất là So khó. you had to make, as a DJ, for example, you had to think about the beginners. Chúng ta phải cân nhắc tới những người mới chơi. Because they are sitting there, they know what to do, and if you play a very difficult record. Vì thế là khi mà you're not những happy. người mới chơi mà bạn chơi nhạc khó thì họ không thể nhảy được. And I think I found the way that if, for example, at the beginning, first I use a lot of this, all this, Tôi tìm ra một cái cách đấy là khi mà vào buổi đầu buổi tối chúng ta sẽ chơi nhạc thời because kỳ they cổ. are, you can walk better. Even you can walk them. Vì nhạc thời kỳ này khiến chúng ta If you nhảy play dễ dàng, troilo, chúng ta có thể đi bộ. you cannot walk, you have to dance. Okay? Khi mà chúng ta chơi cello chúng ta không thể đi bộ được mà chúng ta sẽ phải thực sự là nhảy. Và đối với những người mới bắt đầu chơi thì cello quả là thách thức. It's Challenge. It's more than a challenge, it's impossible. So, Chỉ là một thách as a thức mà DJ, gần như I là không thể think nhảy được. you should pay attention to that. So, Khi là and DJ chúng then, ta phải cân nhắc. besides this beginner situation, I like many of these old Và tangos ngoài cái and vấn đề valses. về cái lý do về người mới They're chơi very thì nice. tôi cũng rất thích nhiều bản chơi từ bản cổ năm này. Then I will make you listen the difference in between the old milongas and valses as well, from the 40s and the latest one. So, Tôi two cho bạn things. thấy sự khác I biệt giữa like, các I thời like kỳ to này. do the oldies because I love the music. They are fantastic tangos and milongas from the old times. Thời kỳ cũ thì cũng có rất nhiều nhạc hay, như là And- milonga, nhạc van, nhạc tango. And to help, for example, the beginners. Có And thể để many giúp- people like this Có thể music giúp anyway, người so mới it's chơi okay. nhưng mà cũng có rất nhiều người thích nhạc này. And then little by little, I move into the 40s Dần dần thì tôi sẽ chuyển sang giai đoạn 40. until the night goes more active, you know, and then. Sau đó thì khi mà càng muộn thì tôi sẽ càng chơi nhạc muộn, nhạc về những năm về sau này. So, going back to this situation of organizing. For example, I have this list, yeah, and I don't know how many are 309 songs in this list. I thought they might be okay for tomorrow milonga, okay, and then I organize them into playlists. Like this. For example, I found that this Canaro with Roberto Maida, the singer, from the 30s, and the 30s, and the 30s, and the 30s, yeah, they work together very nicely, and we can listen. With the singer, Roberto Maida. Tôi phát hiện ra là Canaro và Roberto Maida thì tạo ra một cái sự hợp ý. Second track, Nhạc same cadence, yeah? same beat. beat. No, it's not a beat, but the cadence is, the beat is this, yeah? The cadence is Cung nhịp. Yes, like the flow. the flow. Nó có And cái the năng lượng third, khá là I giống thought nhau. this one could do. Yeah? And this one too. A bit fast for this. Bản So I này don't nhanh like hơn it. những bản chơi mà tôi không thích lắm. So I change it. Sau đó tôi đã thay đổi. So look,
Listen again. Okay? The second. Trên. The third. It changes Yeah? more than But difference from the the two. mano a mano, Nhanh quá. Rõ ràng nhanh hơn. I don't like it because the beat is different, Yes. and I think it's possible to change. So remember this, yeah? Okay, because then we're gonna do, because this is my data program only. I'm not DJing with this. Tôi không I'm DJ với cả DJing with cái this. phần mềm này, tôi chỉ chơi nhạc ở đây, tôi chỉ lưu nhạc thôi, kho nhạc. Còn tôi chơi với phần mềm này. This is a DJing thing. I'll be back with this. Don't worry. Cái này là cho tiền này, mua đấy. So remember, Không, for chụp không ạ? example, that I have Check the pro. Ông sẽ hướng dẫn cái đấy mà. I Sẽ quay trở lại. have this section, yeah, From and more. I found this and this and this, and then Donato, and then Titi Gavito, they are all four, tandas. Đây là tan hai 4. So this is what we call playlists, okay? Okay, chúng tôi gọi là danh sách chơi nhạc. Now, from all these playlists, yeah, this is one, and this is my way of organizing. You can do yours in a different way. As far as it works for you, it works for you. For example, all the music before the 40s, I use, for example, in tango, yeah, okay? Tango 1. Sắp xếp âm nhạc ví dụ đây là năm 40 này. Thì tôi They are all xếp before the 40s, okay? trước Trước 40. Right? So it's a matter of organizing, because when you work, you don't have much time to look for things. You have to send the music all the time. You're busy, so you don't have much time. So you have to reorganize things like this. Tôi nó This xếp is âm one nhạc way. trước vì đến buổi nhạc mình không có thời gian. Now, if these are the before the 40s, okay? Yeah, So I put 1A. If I have more music, in this case I don't have more than this bunch, this should be 1B or 1C or 1D, you know? But it is only 1A, okay? If I go to the 40s, I organize it in this way. Tango, 2. All 2 are Nhiều two music là from the 40. 40s. Yeah? So this is my way. And I know that every time I click on this, every time I click on one of these, it's music from the 40s. When I click in 1A or 1 or AB or 1, 2 or whatever, I know it's music before the 40s. Right? You understand? Yes. Good. Okay. So these are set, you know. Remember this one, because we're going to change this one later. Yeah? I wish we can have more time and we practice, but we don't. So we go. In this case, I remember I have this, what is it? The list. What is it? List, yeah? This is all the music I gathered for tomorrow, right? Then I divided them into different Tôi có một cái list playlists. nhạc mà để tôi toàn bộ các bài tôi chơi ngày mai, và sau đấy thì tôi đã chia nó ra thành các cái So I have all nhóm this. nhỏ như này. All this is music from the 40s. If you try any music, this is 1945. This is Rodriguez. But then you try someone else, D'Arienzo. 1940s, okay? So everything is there as a base Các mọi thứ ở đây đều như là kiểu nền móng for your work. cho công việc, Yeah? cho cái việc Now, của mình. there tiếp is an theo. important thing. If you made a playlist and then when you get to the milonga and you do this and leave it going, boom, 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 and then you go to have a coffee, Thế tưởng tượng ra giả sử như chúng ta để cái playlist như này và đến milonga chúng ta cứ để nó chơi như thế và chúng ta đi làm một việc gì đấy. you have to be there to modify this bass eventually, depending on what happened on the floor. Chúng ta phải ở đấy để có, vì chúng ta sau đấy chúng ta phải di chuyển cái tan đa nhạc này khi mà chúng ta xem
buổi nhạc của mình như thế nào, tức là sàn nhảy lúc đấy nó diễn ra như thế nào, không khí như thế nào. Because this is one way to organize something. For example, Đây chỉ là một cách để sắp as a xếp thôi. DJ, many times in the milonga, there might be or performances or an orchestra or someone come and say, how is your sister? You know, I don't know, whatever. And you have to concentrate. And sometimes you have to deal with the lights, you have to deal with the dancers, they come at the last minute. Thứ sẽ diễn ra ở buổi milonga. Ví dụ như có thể có biểu diễn này, rồi có thể có người đến nói chuyện này, có nhiều việc. Bạn rất là bận khi đến milonga ở trên sàn. So you have to have organize some basic for you if something happens and you have to talk to someone or do something. List cơ bản. The music is still going for the people to keep dancing. Để khi mà chúng ta bận làm một cái gì thì âm nhạc nó vẫn cứ chạy. Okay, so this is one way. So from there you can change. For example, remember this nena, adios. No, it wasn't this one. Và từ đây thì chúng ta có thể thay đổi. Where is it? This one. Remember this one? We play. Yeah, and this one. But I didn't like this one. Giả sử như đây là tango này, tôi không thích bài cuối chẳng hạn. We come back to that. Okay, so far are the tangos. So far at least 2, 2, 2, 40s. When I move in 3, this is wrong. It should be a 3 here and the A here. Okay. It means that it's contemporary. Đây là nhạc đương đại. A3. And you see, year 2000, 1973, 2003, 1966. This is within the contemporanean situation. Yeah? Different music. And you have to play this or have this to play eventually in one special moment in the evening. Maybe late. Yeah? I was saying yesterday that 4, 5 in the morning in the milonga, there are people really in love. And they don't want valses. Tôi sẽ để cái bài nhạc ở đây và có thể một thời điểm mà tôi sẽ phải chơi những bài này. You play milonga 4, 5 in the morning and they are like this. Ví dụ như là no, no good. So, but this is nice and you have to see when this music fits. Yeah. Bạn phải cân nhắc xem khi nào, tại thời điểm nào thì những cái nhạc như thế này nó phù hợp. And then I have some special music here where I put SP for special for some reason. But then you have the valses. And again, 1, 8, 1 is before the 40s, right? And the 2 are 40s. Okay? So, for example, I know this one. It's a very old valse from 1934. Well, anyway. Oh my God. May thì không ngồi đấy. See, this is the kind of valses you have in the 30s. Listen to this kind of idea, musical idea. And then 1937, okay? Van này. Okay? Cái chữ BV bên cạnh đó mới chọn cái là thu tốt nhất. Van đấy. This one. Thu tốt nhất đấy. 1935, Canaro. Bản thu. Tôi trong nhà. Now, when we move into the valse, the same happened with tango. In the 40s, they change again. Look, this is valses in the 40s. It's another energy. Năng lượng tăng hơn. Từ thời kỳ 40 đấy nhỉ? Different. Năm This one. Yeah? Oh. These are valses from the 40s. Coming back to the old ones. You see? Số 40 rồi. Alright, so
These are the valses, and then again 2, and then valses 3 in case. What do you mean? My pen. I didn't pinch it. Đưa bên. Rơi xuống Dạ, rồi. rơi cắt rồi anh, thì cắt đi. So until now, you're okay with this, the way of organized, okay? Yeah. Or you want to ask anything? I have a question. Yeah. Do you ever play the old music when it's the midnight? Like in the time that they are the most, they're into the flow the most. It depends of. You have to play depending on what's happening. If by midnight I think it's nice to send a bunch of music from the old times, I can do it. You can do it. Yeah. It doesn't make there are no rules that you cannot break. Personally. Không, ông hiểu mà. There are certain things that you cannot do because it doesn't work. Like, for example, if I play, I don't know, Pugliese from the 40s, yeah? And then one Pugliese from the 40s, second Pugliese for the 40s, and then I move to Pugliese from the 70s. No good, because the music is completely different. You are dancing Pugliese for the 40s, with the 40s, and then the DJ is sending the 90s. Pugliese is completely different stuff. So the rule applies there. Why? Because in practical terms, it's not a good idea. As I said to you yesterday, certain rules are there because of some good reason. And for example, if you dance in the milonga this way, everybody dances this way. Thì phải tuân thủ, ví dụ như đi xem phòng nói hôm qua đấy. Why I had to do no? Có thể thay đổi, Dance ví dụ như là anywhere. No, because we die. sắp xếp những tanda thì có We thể crash. Phá cách này. It's a good rule, so you have to keep it. So things like this. There are rules in the milonga and rules in the music. For example, sometimes they say you have to play the same director in the tanda with the same singer. Yeah. That's good. Yes. That's good. But if you change that, you have to be sure you change. No different singer, because it doesn't work. Every singer is different. They sound different. So it's no point for me to play two Dariensos with one singer and then the next with a different singer, because people get confused. It doesn't sound the same. And again, you have to know your music. You have to know your music by heart. Yes. Okay? So this is the main. Tức là có những nguyên tắc thì bất di bất dịch. Ví dụ như là đi ở trên sàn di chuyển như nào theo vòng, theo hàng. Nhưng mà có những cái nguyên tắc mà để làm tanda này thì không có một nguyên tắc nào là phải làm theo thế cả. Nhưng mà ví dụ như là theo ông ấy, về quan điểm của ông ấy là ông ấy sẽ không xếp hai ca sĩ khác nhau, vì hai ca sĩ khác nhau Trong một tanda. Trong một tanda thì họ đã khác rồi. Giọng Nhưng mà khác nhau cho nên là cái đấy thì cũng không có một nguyên tắc nào là phải làm theo. Đấy là quan điểm của ông ấy. Other way of doing this. Remember, these are my ideas about the bass playlist in which I can work through the night. Okay, but then, for example, you can choose one singer or one director and do, for example, in this case, there is a Darienzo. Darienzo in the Đây là một cái sắp 50s, xếp, còn đây là một cái sắp xếp khác. Darienzo in the 30s. Ví dụ Okay? là sắp xếp theo tên của And già. then you produce a list of, in this case, Darienzo from the 30s, yeah? And you go 30, 30s, and in here you have Darienzo from the 50s. Yeah? So let's say Darienzo for the 30s. And the music is quite similar. So if you play El Flete, this is not a playlist, it's just gather some music from the same director. And this one, the same. And the same. The same sound, Yeah. same thing, Chago Amaro. I like that one. So you can choose from all these. You see the same? Trên. Yeah? Yeah? So it's important as well
my playlist is one way organizing. You can organize by the name of the director, by the name of the singer, but the important thing to me is that you had to spend a good amount of time at home to organize the name, the situation of the record. It means, in this case, I do BV, which means best version. Because many tangos, they have different versions. And I have, for example, one tango from the same director 10 times, from different recordings, different companies. So I had to know which is the best, and which is the best as well in this kind of situation. Yes. Yeah? Yeah? So for that, you had to check and double check. For example, if I have 10 Octel Victoria, okay, I had to listen it at home and decide which is the best to play in the milonga, the best sound, the best sound quality. And I put, this is my way, best version. So when I am the milonga, Hotel Victoria, okay, Hotel Victoria, and then I have 10 Hotel Victoria, but I go for this one because I already checked. Yeah, so that's sure. Okay. Then sometimes I use a little thing here when there are instrumentals. I use, how you call this, the little thing like this. So immediately you visualize that is instrumental, it's not singer. Okay. So like this one. Yeah? Oh. Here, I have here 1, 2, 3, 4 Pugliese, they are all not singers. Yeah, that's one thing. Okay, so this is one of the basic things. But now we move to actually this. Okay, so when I open the program, this is just a program, but then it's not possible to work with the mouse and this because your fingers are never enough. So I work with the controllers, okay? And the control, this is like a the amplifier, the mixer, and all that, okay? So when you have this, for example, you connect this computer to the controllers, and with one cable and a plug goes to the mixer or amplifier you have in the system, I don't know which system. Yeah? Understand? Now, once I connect my computer and my controllers to the house sound system, then I go to the mixer and see all the levels, yeah, and put everything flat or not flat, because I don't touch that anymore. I control from my controllers. Okay. You understand that? Yeah? You understand? Yeah? Xử lý nhạc trên cái này. Okay. Để kia về coi như là không động để có thể về flat về bằng nhau hết. Just to show, not to connect. Không động vào cái hệ thống của nhà hàng, hệ thống chính họ sẽ điều khiển This một is cái hệ one. thống riêng. This is one. Cái này cũng là của cái phần mềm đấy luôn. Có nhắc tơ luôn. Này chắc là tiền lắm. Đi theo. This is another one. Đây chắc là in Taiwan, Trung Quốc chính là. And this is another one similar to this. Okay. So I connect this to my computer. And this, the connection to the system. Okay? And I go to the system, to the mixer, and I fiddle with the knobs until I think everything is flat or whatever. After that, I go back to okay? So all this is this, like a mixer, but it's here. Yes. Because if I use, there are effects, millions of the effects, you know, there are all different effects, all different notes. It's like a mixer. If I use the mouse, I never do anything. It's not enough for my fingers. I can't do it. Sản xuất là trên chuột nó khó khăn hơn nó chơi cái này đúng không? I use all this.
Yeah. This, for example, is the fader here to the volume. This is that one. Sci-fi. Now, later, maybe, I don't know. If you want, then if you have the tuner connected, and then I see. Từ chuột cảm ứng 4 chiều Okay. chuột tay. So, when I open this program, there are many different programs. I like this one. I've been working with Tractor for the last 10 years or so, I don't know. They change, they keep changing, they keep getting better and better or different, you know. So at the beginning it was very simple, now it's very complicated. So they work together. So remember, I have the music, the data in my iTunes, okay? But all this data, when I open my program, is here. I go to iTunes and load all the music. Yeah. Okay. So once it's there, then you can do this, or you can do this. So again, so we go to, I hope I can find whatever we were doing before. Nó sắp xếp hết thế luôn à? Nó đổ hết vào đây luôn. I think it was this one. No, it was this one. Yeah, this, remember? Yep. So now we move this here. Bên trái, bên phải. Okay, remember? Yep. Okay, this is the playlist we saw before. Yeah, the one we play 1, 2, and 3. But this one, no good. Remember? No. Okay, so I'm playing the music like this. I make a sample, okay? A cortina. I don't know, whatever. A reggae. Okay. Alright. So you look for your next tango. Okay? Yes. And then you put the cortina down. Of course from here, okay? Because you see I don't have enough fingers to do that. And when the cortina goes like this, then somehow, okay? Okay. Then you switch this off. Giống như cái master. Alright, so you play this one, it's fine. Remember, we like it. It's very nice. So we go for the second one. Don't forget to put the volume up. So when you finish, normally I wait 1, 2, 3. You have to be there to push it. It's not automatic. No. You have to do it every time it's finished. There is a way to do it automatically, but I prefer to do it manually like this because you pay more attention, because all the recordings are different. That's because if I go dancing, yeah, I play automatic, and one is very low, the other is very high, one is very basic, you know, all the music. So you have to be there modifying the sound quality. So this is okay, the second one. Then you play this one, okay? Yeah? So let's finish it. 1, 2, 3. And we go on to Từng this góc one. từng bài cơ. Từng bài một đấy. Từng góc 4 phát Tập trung luôn. cực kỳ luôn đấy. Trả bao nhiêu tiền cho cái DJ của vì thế đấy. Tập trung tới bao Okay? nhiêu? 1, 2, 3, whatever. Thế là còn rẻ. But then I found this one. Okay. This is the one we didn't like because it was different. Remember? Yeah? So what to do? I had to check. Nhà hàng năm sao là So, who is the director? Canaro. Yeah. Who is the singer? Maida. What year? 35. No, sorry. So I do Roberto Maida. And there we have. This is what I organize with my office work patiently at home, which is in iTunes. All the Roberto Maida with Canaro. Yeah? And the years also. I'll say, I don't want to play the other one because it's no good. So let's see. Well, this is this one. Look, it's here.
aunque no lo crean, aunque no lo crean. Yeah? Yes. But let's see this one. Yeah? So when it finish, Lại giảm xuống cổ chưa? 10, 1, 2, 3. So it's not that bad as the other one. The other one was boom. But you must remember this one. You know it already. That's what I said, that you had to know your records. Like the palm of Đương nhiên your là phải hand. biết rồi, tên bài là mọi thứ rồi. Because you can do the playlists as a basic thing, yeah? All this. But then you should be able to change on the fly. On the fly, you understand? On the fly you had to change. And like for example, Ta this có khả case, năng let's thay try đổi ở trên ngay tại thời điểm này. let's try Disarli. Okay, we do Disarli, yeah? With Jorge Duran. 45, 47 was about the same. The second one, yeah? And Otra de Carnaval. That's fine. But I don't want to play this one. So where I go, I look for Jorge Duran in songs. And it should be here with this early. Yeah. Yeah? So let's try this one instead. Sorry. See? That's not good enough. This is the one I should play because the best version is this one, not that one. So why don't you delete that one? You remove it because you have too many. Why? No, I always. Because you just use the best version. You never use the But other it's a one. matter of choice, you know. Cháu không xóa This đi. is not bad because it belongs to Primera Época, it's an album, it's okay. But for some reason, this is much better. Yeah, I don't need to chuck it away. I know this is the one. So the same goes in here when you do the tango in Ôi the, dồi ôi. in Vì the tôi in không here. tốt bằng nhưng mà cũng không phải là tôi đâu. Thì tạo cái playlist Em khác. không hiểu lắm. So you Không understand thì more tạo or cái less playlist khác. this? Đừng cứ đấy thôi. Đừng. Chân không cần thiết You phải understand? đâu đâu. You understand the Cho anh idea thôi, of- chả sao cả. Vì là nó chỉ là So, ấy thôi. so far any question? Okay, any question? I have a question. That so you have this is just the arrangement, different ways of arranging, but you have the list, the final list that you bring to the milonga, and you will play that list, and you just, if you want to change something, you go to that list. Yes, the because arrangement this is, and this is the same list we saw in the iTunes. yeah. But And you have the you final see- you list. See, this is the folder, Ching, and all this, yeah. And then when I open the program there, the J program, is there, Ching, and it's the same. This is the way to make the whole screen bigger, and it's there, yeah. So what happened with the tango? We changed the music. It's here. Chúng mình có thể nhau. Yeah, dum dum dum, and then mano mano we didn't change. We replaced it. Yeah, Mình kết thúc ở đây đúng rồi. yeah. So everything here, but then again, you cannot work only with this playlist. This is just something you have for you to work. But Okay. then I can say, okay, Rufino. Sorry. You go to here, and it's Rufino, the singer. Phải vô sông nữa. Look, this is all what I have from Rufino with Carlo Di Sarli. And I don't do the music from here, from the playlist. I started like this. Yeah. Sorry. And then the next one. I like this one. I play this one. And it's easy because you always have the organized file here. You know what's the year, Yeah. and then you remember, and you have to know the music. Yeah.
Compadre Corazón, this is Podestad, this is another thing. Cắm tay this mà is nghe another trước one. mà. Okay? So forget about the list. Forget it. Sometimes you play Sometimes on I the use fly it, and you sometimes just I know. Yeah. What do you want? Valses? Okay, valses. Yeah. More valses, different valses. Okay, I put valses here. So all the valses. What do you want? Ông nào làm thì mới thuộc thôi chứ. quá khó. Yeah. Tập nhanh. More valses. Ngành. Mà không được nhầm, chẳng hạn đang chơi 2 bài xong lại tưởng là hết cortina rồi, cái này không thể nhớ mà. Ví dụ chơi 3 bài lại tưởng vậy sao lại chơi tiếp. Now, what we have here is the possibility to change the sound of every track. That's because it's important for the DJ to be seated there and not going around dancing or doing whatever. Because all these records are very old. And they were recorded from different companies, blah, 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 blah. So if you leave them going, this maybe is very high volume. But this one is very low volume. Quen tay. Or this one is very high treble and this one is very low bass. So you have to be there to modify them. That's your job. That's the job of the DJ. The job of the DJ is not go on dancing because the girl is nice or the boy is Nhảy nice. sao nữa. Mình phải điều hòa thôi. I personally think you have to concentrate and stay there. That's because you fiddle around with all these knots and bits and everything, yeah. And for example, oh my God, there's some music is very fast, very fast. Very nice tangos and milongas. But for normal people like us in the milonga, Limit. we have to go? Finish. Oh, Sang cà phê ngồi. Thôi. Hả? Xong rồi Rồi. Thì mình just chương trình. finish the current one, but then Còn nội dung gì không? Hỏi còn nội dung one gì? minute. Okay. Một minute. tiếp tục để ông ấy Tiếp, tiếp. kết thúc nốt. Không cần đâu, kệ mình nghe được mà. Không ổn Các bạn đấy. Có Or we ổn can go somewhere else. Okay, continue. For example, there are some tracks that are very nice. It could be a milonga, it could be a tango. But for normal people in milonga, it's difficult to dance. Yeah. So there is one thing called pitch in music. For example, this is the speed. DJ đây. Yeah. Nhanh chậm. When you mix music, you Đặt need nó that. chậm lại nhanh lên Yeah. rồi. When you mix music, you Tempo đấy. Okay, but Ừ. for example, if I have a very fast milonga, yeah. Cho nó chậm lại. Cái gì đâu mà. Không, em không tưởng là không có thay đổi gì cái bản đấy. Được rồi. Nó có nhiều quan điểm. Look, this is very. Nói giờ không thay đổi. Nhưng mà trên quán đừng để méo tiếng, phần mềm nó sẽ không chế cái điểm méo tiếng. Very fast. So it's not good for people, normal people in milonga dancing too fast. So if I do this, you go even faster, okay? It's dancing very slow, but the sound is not good because you go. You notice it more when it's a singer, no good. But you can modify the speed without changing the pitch. It went down, but it doesn't sound the quality of the pitch. Where is that option? To not try. The option is given by this professional Tango DJ program for DJing, in which you can fiddle around with a lot of things to make the sound improve the quality, the speed in this case, you know. And most of the time I play music for people who normally is very fast, and I slow it down and they don't notice, they can dance it. And they don't notice because I speed it down but using the pitch, the same pitch. No, Okay. no. Méo đấy. You see? You understand? Đừng làm nó méo. Quá nó sẽ bị méo.
Yeah. No, it's just chúng phải ấn vào cái này thôi, nó có cái lựa chọn đây này, chứ không phải là vấn đề là ít hay nhiều, cái đấy thì nó là phần mềm này nó có khống chế. Phần mềm thế sao nó không khống chế luôn đi? trên phần cơ, ví dụ như trong khung hình tượng là mình phải tự chỉnh, mình chỉnh bằng tay. For example, let's see if Trong it's cái a dạng này singer nó có going on. phần này là chỉnh bằng tay. Méo hay không là do mình. Look, if I modify just the speed, Ok. no good, is it? Yeah? But if I modify the pitch in this way, slow down, but the voice is still the same. It doesn't go, okay? Or I can speed it up. Chứ bảo bao cho một cái khóa luôn. It doesn't change. But this is one thing, yeah? And there are more tricks and tips and everything, and then more things about the different orchestras and all that, but we don't have the time, Ok. unfortunately. But I don't mind to stay and talk more somewhere else. Ông ấy bảo là ông ấy không phiền nếu như mà muốn nói chuyện nữa thì có thể đi chỗ khác. Ok. Mình ăn nói chuyện với bên kia luôn. Next when you have a lunch, because now because We had to. Tí nữa về sớm đấy. No, I mean, I don't have any problem to stay. À, for về days. đón mặc gì nhỉ? But it's after that. Thế có nghĩa là mình còn phải không hiểu, mình còn phải hiểu về những cái Kỹ thuật. loa kỹ thuật